Iran, OFFICAL. Name, Republic of Iran. Form of government, Islamic Republic. Capital, Tehran. Population, 83,024,745. OFFICAL. Language, Farsi. Money, Rial. Area, 636,372 square miles, 1,648,105 square kilometers. Major mountain ranges, Elbrus, Zagros. Major rivers, Karun, Kharkiv, Zyonde. Geography, Iran, pronounced Iran, formerly known as Persia, is situated at the crossroads of Central Asia, South Asia, and the Arab states of the Middle East. This strategic position and its access to the Persian Gulf in the south have made Iran an important country throughout its history. Much of Iran is cut off from the outside world by a beautiful but often lonely landscape. High, rugged mountains create a barrier with Iran's neighbors in the west, and the eastern region is covered by a barren, salty desert. In Iran's north, a narrow, fertile strip borders the Caspian Sea, and in the south, lowlands rim the Persian Gulf and the Gulf of Oman. Most people in Iran live along the edges of a high plateau that runs through the middle of the country. People and culture, strong religious beliefs have been part of Iranians' lives for thousands of years. Almost all Iranians are Muslim or followers of Islam. The religion is central to daily life. Iran has a long history of scholarship that has created a rich culture of art, literature, poetry, music, cuisine, and architecture. Ancient Iranian thinkers wrote influential texts on philosophy and medicine, and it was an Iranian mathematician who invented algebra. Iran's universities are among the most respected in the Middle East. Nature. Not long ago, Iran was home to many lions, tigers, and other big cats. Unfortunately, these sleek hunters are now very rare, and some species have gone extinct. Only a handful of Asiatic cheetahs and Persian leopards remain. Iran has several reserves and parks where wildlife thrives. One, called Kavir National Park, is located in the north-central region and is known as Little Africa because its plants and animals resemble those of Africa. This park is home to Iran's only cheetahs. Iran's mountains in the north and west have dense forests that offer habitat for brown bears, wild goats, wolves, and leopards. The country's central plateau is home to deer, gazelles, hyenas, and jackals, among other animals. Government and economy. Iran's government is controlled by a religious figure called the Supreme Leader, who is appointed by a group of Islamic clerics called the Assembly of Experts. A president, elected by the people, is second in command. Iran has extensive oil reserves, but its economy has been hit hard by a trade ban imposed by the United States since the Shah was ousted in 1979. Allegations that Iran supports terrorism and a belief that it is developing nuclear weapons has led to further isolation in recent years. History. Iran is one of the oldest nations in the world, with a history dating back tens of thousands of years. The country's first great city, Susa, was built on the central plateau around 3200 BC. In 559 BC, the Persian Empire arose in southwestern Iran and conquered the Mesopotamians and Egyptians. The empire eventually extended from the Mediterranean Sea to what is now Pakistan, but it was conquered by the Greeks in 330 BC. Around 260 BC, nomads called Parni ousted the Greeks and ruled for some 500 years. The Sassanids came into power in AD 224, and in AD 642, Persia became part of the Islamic Empire. In 1501, the kings or shahs, one of the Safavid Empire, began their reign. In the late 18th century, foreign powers, including Russia and Britain, took control of parts of Persia. In 1921, a Persian army officer named Reza Khan took control and sought to end outside influence. In 1935, he renamed the country Iran. His son, Mohammad Reza Pahlavi, became Shah in 1941.
In 1979, many Iranians who felt the Bali was corrupt forced him to flee, ending the reign of the Shahs in Iran. Since then, religious leaders have ruled the country. The first was Ayatollah Ruhollah Khomeini, whose 10 years in power were marked by a long war with Iraq and tensions with the United States and many other nations. Khomeini died in 1989, but much of those tensions still exist today. Iran, tên chính thức Cộng hòa Iran, hình thức chính phủ Cộng hòa Hồi giáo, vốn Tehran, dân số 83.024.745, ngôn ngữ chính thức Farsi, tiền Rial, khu vực 636.372 dặm vuông, 1.648.105 km². Các nguồn núi chính Elburz, Zagros, các sông chính Karun, Kakay, Zayande, môn địa lý Iran, phát âm là Iran, trước đây được gọi là Ba Tư, nằm ở ngã tư của Trung Á, Nam Á và các quốc gia Ả Rập ở Trung Đông. Vị trí chiến lược này và khả năng tiếp cận vịnh Ba Tư ở phía Nam đã khiến Iran trở thành một quốc gia quan trọng trong suốt lịch sử của nó. Phần lớn đất nước Iran bị tách biệt với thế giới bên ngoài bởi phong cảnh tuyệt đẹp nhưng thường cô đơn, những ngọn núi cao, hiểm trở tạo ra một rào cản với các nước láng giềng của Iran ở phía Tây. Và khu vực phía Đông được bao phủ bởi một sa mạc mặn cằn cỗi, ở phía Bắc của Iran, một dải đất hẹp màu mỡ giáp với biển Caspi và ở phía Nam, các vùng đất thấp bao quanh vịnh Ba Tư và vịnh Oman. Hầu hết người dân ở Iran sống dọc theo rìa của một cao nguyên chạy qua miền trung đất nước, con người và văn hóa. Niềm tin tôn giáo mạnh mẽ đã là một phần trong cuộc sống của người Iran trong hàng nghìn năm. Hầu hết tất cả người Iran theo đạo Hồi hoặc theo đạo Hồi, tôn giáo là trung tâm của cuộc sống hàng ngày. Iran có một lịch sử học thuật lâu đời đã tạo ra một nền văn hóa nghệ thuật, văn học, thơ ca, âm nhạc, ẩm thực và kiến trúc phong phú. Các nhà tư tưởng Iran cổ đại đã viết những văn bản có ảnh hưởng về triết học và y học, và chính một nhà toán học Iran đã phát minh ra đại số. Các trường đại học của Iran là một trong những trường được tôn trọng nhất ở Trung Đông. Thiên nhiên, cách đây không lâu, Iran là nơi sinh sống của nhiều sư tử, hổ và các loài mèo lớn khác. Thật không may, những thợ săn bóng bẩy này hiện nay rất hiếm và một số loài đã tuyệt chủng, chỉ còn lại một số ít báo Gepa châu Á và báo Ba Tư. Iran có một số khu bảo tồn và công viên nơi động vật hoang dã phát triển mạnh, một được gọi là công viên quốc gia Kavi, nằm ở khu vực Bắc trung tâm và được gọi là Tiểu Phi, vì các loài thực vật và động vật của nó giống với châu Phi. Công viên này là nhà của loài báo duy nhất của Iran. Các ngọn núi ở phía Bắc và phía Tây của Iran có những khu rừng rậm là nơi sinh sống của gấu nâu, dê rừng, chó sói và báo hoa mai. Cao nguyên trung tâm của đất nước là nơi sinh sống của ngưu nai, linh cẩu và chó rừng cùng các loài động vật khác. Chính phủ và kinh tế chính phủ Iran được kiểm soát bởi một nhân vật tôn giáo được gọi là lãnh đạo tối cao. Người được bổ nhiệm bởi một nhóm giáo sĩ Hồi giáo gọi là Hội đồng các chuyên gia. Một tổng thống được bầu bởi nhân dân là quyền chỉ huy thứ hai. Iran có trữ lượng dầu lớn, nhưng nền kinh tế của nước này đã bị ảnh hưởng nặng nề bởi lệnh cấm thương mại do Hoa Kỳ áp đặt kể từ khi nhà vua bị lật đổ năm 1979. Những cáo buộc rằng Iran hỗ trợ khủng bố và niềm tin rằng nước này đang phát triển vũ khí hạt nhân đã dẫn đến sự cô lập hơn nữa trong những năm gần đây. Lịch sử Iran là một trong những quốc gia lâu đời nhất trên thế giới, với lịch sử hàng chục nghìn năm. Thành phố vĩ đại đầu tiên của đất nước, Susa, được xây dựng trên cao nguyên trung tâm vào khoảng năm 3200 trước công nguyên. Năm 559 trước công nguyên, đế chế Ba Tư phát sinh ở Tây Nam Iran và chinh phục người Lưỡng Hà và Ai Cập cuối cùng. Đế chế này đã mở rộng từ biển Địa Trung Hải đến vùng ngày nay là Pakistan, nhưng nó đã bị người Hy Lạp chinh phục vào năm 330 trước công nguyên, khoảng năm 260 trước công nguyên.
những người du mục gọi là Pani đã lật đổ người Hy Lạp và cai trị trong khoảng 500 năm. Người Sassanid lên nắm quyền vào năm 224 sau công nguyên, và vào năm 642 sau công nguyên, Ba Tư trở thành một phần của đế chế Hồi giáo. Năm 1501, các vị vua, Khaisa của đế chế Safavid bắt đầu trị vì của họ. Vào cuối thế kỷ 18, các cường quốc nước ngoài, bao gồm cả Nga và Anh, đã nắm quyền kiểm soát các vùng của Ba Tư. Năm 1921, một sĩ quan quân đội Ba Tư tên là Reza Khan nắm quyền kiểm soát và tìm cách chấm dứt ảnh hưởng từ bên ngoài. Năm 1935, ông đổi tên đất nước là Iran, con trai của ông Mohammad Reza Pahlavi trở thành Shah vào năm 1941. Năm 1979, nhiều người Iran cảm thấy Pahlavi tham nhũng đã buộc ông phải bỏ trốn, chấm dứt triều đại của các Shah ở Iran. Kể từ đó, các nhà lãnh đạo tôn giáo đã cai trị đất nước. Người đầu tiên là Ayatollah Ruhollah Khomeini. Người có 10 năm cầm quyền được đánh dấu bằng cuộc chiến lâu dài với Iraq và căng thẳng với Hoa Kỳ và nhiều quốc gia khác. Khomeini qua đời vào năm 1989. Nhưng phần lớn những căng thẳng đó vẫn tồn tại cho đến ngày nay. یار من شیرازیه چاکار سبزه با شرابم قند لبهاش میکنم مزه قب گلی سیاه شیشم دلمه برده وقتی نیست اینجا پیشم دلم آزرده گاسم که بهوشم نپری پس بنوشم مطرب به نواسازی سر و پا من بگوشم مستم به شرابه خرابم به مرامت حالم چه خوش ساقی از ایمه نابت یار من شیرازیه چاکار سبزه با شرابم قند لبهاش میکنم مزه قب گلی سیاه شیشم دلمه برده وقتی نیست اینجا پیشم دلم آزرده گاسم که بهوشم نپری پس بنوشم مطرب به نواسازی سر و پا من بگوشم مستم به شرابه خرابم به مرامت حالم چه خوش ساقی از ایمه